luôn á. Mất tiêu chữ xương mai nha các bạn. Đây là cover tên người yêu cũ trong vòng một nấc nhẹ. Lúc này là không thấy đau. Xong kia là hết đau. Lau sạch hơn. Mất gần cổ chưa? Sủi rồi. Gần cổ chưa? Mất cái gần cổ chưa? Cốt này nè, nó không phải. Ngang cái đốt thôi. Ngang đốt rồi. Cô vợ tên người cũ. Chữ trắng cái chữ luôn. Kiếm chữ sương mai ra không nhỉ? Dạ. Mất chữ sương mai đúng không? Mất tên như cũ rồi. Mất cộng lông luôn. Hả? Mất luôn cộng lông. Mất luôn cộng lông nữa hả? Mất luôn cái lông vũ. Dạ. Ai mà cộng lông. Nãy em đòi rồi để là cái lông vũ là nó xăm chỉ cha mẹ em thôi, nhưng mà nó xấu nữa không? Dạ. Mình nhận là mình làm luôn, nó ra cho nó đẹp, chứ phải làm cho xong. Lấy lại hình này, hình cũ à, lấy lại hình tương mai nha. Bây giờ xuống không được. Bây giờ muốn lấy lại cũng không được nữa. Bây giờ là cho nó tốn thêm tiền lần nữa mới xăm lại được tương mai. Đúng không? Tốn thêm tiền lần nữa mới được xăm được chữ là chữ tương mai. Rồi ok đó. Sương mai nha, có cái lông vũ nữa cũng mất luôn nha. Ảnh có tên người yêu cũ với lại cái lông vũ, mình là anh kêu xóa tên người yêu cũ rồi giữ lại cái lông. Nhưng mà mình làm thì làm luôn, vì làm vì tặng luôn, cho nên mình xóa luôn cộng lông vũ luôn, nó đẹp cơ thể. Giờ là giữ cha mẹ cài cấy nuôi con không lớn không, người cũ là bỏ qua một bên, kiếm người mới. Cô vơ tên người yêu cũ trong vòng một nấc nhẹ. Lúc này là không thấy đau. Xong kia là hết đau.